Mình thất bại với món trứng cuộn này rồi các bạn ạ. Để kể cho nghe, ngựa thấy người ta làm món trứng cuộn trông cũng hấp dẫn nên thử làm theo. Nguyên liệu mình chuẩn bị là 3 quả trứng gà của nhà trồng được, một củ cà rốt và một ít hành lá. Để trứng được núng na núng nính, mềm xốp thì việc đầu tiên mình cần cho vào bát to một ít nước và 1-2 thìa mắm khuấy đều. Đập vỡ trứng thả nhẹ vào bát to. Cà rốt thái nhỏ, hành cũng thái nhỏ. Phần trắng đầu thì mình đập dập, rồi nhớ cắt nhỏ, đừng như mình nha. Cho cà rốt, hành, tiêu và 2 thìa hạt nêm vào bát trứng rồi đánh đều lên. Cho dầu vào chảo, khi nóng lên thì cho phần hành trắng vào phi lên cho thơm, rồi đổ hỗn hợp trứng vào từng chút một. Chờ đến khi trứng vàng đều mặt dưới thì cuộn lại, rồi tiếp tục đổ thêm trứng vào, cuộn, tiếp tục như thế cho đến hết. Wow, trông có giống như chiếc bánh bông lan không cơ chứ? Chín rồi. Bây giờ cho ra thớt cắt thành miếng, trông cũng không được tròn lắm, hơi vỡ tí, nhưng mà cũng hấp dẫn phải không các bạn? Nào giờ thì cũng thưởng thức với bát cơm nóng thơm ngon thôi. Hẹn gặp các bạn ở những video tiếp theo.